Úi giời, yêu tinh Phương Lào mau hiện hình là cái gì thế? Tỷ này. Nào, tỷ ơi. Mà còn cắt cái nỗ này đeo khẩu trang làm cái mẹ dây. Trời dễ thở. Đồ ăn thì ngon mà nhìn thấy chị Hồng tỷ tỷ không muốn mua nữa. Cái gì đấy? Sắp tắt thở rồi chú. Đúng Hồng tỷ rồi. Chốt đơn, chốt đơn. Gió thế nhỉ? Ai vừa đọc chốt đơn gió thế nhỉ? Con chào cô Tuấn dạ. Chị. Thế là ba vị, mỗi vị 5 nạo 1,5 cân 130.000 đồng nhá mọi người. Để ăn thịt trâu đi. Ừ, thế này nó không tiện đấy. Nó có cái nỗ này dễ ăn lắm mọi người ạ.